Khỏa thân chụp hình nơi đông người, luật quy định ra sao? Cơ quan chức năng đã xác định người chụp hình khỏa thân trên tuyến đường đông người qua lại ở huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương. Những ngày qua, mạng xã hội xôn xao clip cô gái khỏa thân chụp ảnh trên một tuyến đường có nhiều người qua lại tại tỉnh Bình Dương. Sau khi thông tin lan truyền trên mạng xã hội, các cơ quan chức năng tại Bình Dương đã xác định được thợ chụp ảnh cho cô gái, người đăng tải lên mạng xã hội. Trước sự việc này, bạn đọc Mỹ Ngọc, sinh năm 1990, ngụ quận 8, thành phố Hồ Chí Minh, hỏi: Tôi biết việc khỏa thân chụp ảnh nơi đông người qua lại bị cấm, vậy luật quy định như thế nào về vấn đề này? Luật sư Lưu Tấn Anh Toàn, giám đốc công ty Luật Lưu Vũ, trả lời: Trước đây, hành vi không mặc áo quần khi ra đường, nơi công cộng bị xử phạt vi phạm hành chính do vi phạm nếp sống văn minh thì theo quy định tại điều 10, Nghị định 73/2010, hình thức xử lý là cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 60.000 đến 100.000 đồng. Tuy nhiên, khi Nghị định 167/2013 thay thế Nghị định 73/2010, quy định xử phạt này bị bãi bỏ. Đến hiện tại, Nghị định 167/2013/ND-CT cũng đã hết hiệu lực và được thay thế bằng Nghị định 144/2021/ND-CT và nghị định này cũng không có quy định xử phạt về hành vi khỏa thân nơi công cộng. Mặc dù chưa có quy định cụ thể về việc xử phạt hành vi khỏa thân nơi công cộng, nhưng theo điểm E khoản 5 điều 7 Nghị định 144/2021 có thể xử phạt vi phạm hành chính số tiền từ 5 triệu đến 8 triệu đồng nếu hành vi khỏa thân được xác định là khiêu dâm hoặc kích dục. Ngoài ra, người vi phạm có thể bị xử phạt hành chính từ 30 đến 50 triệu đồng theo điểm B khoản 4 điều 102 Nghị định 15/2020. Nếu bị xác định có hành vi cung cấp, trao đổi, truyền đưa, lưu trữ hoặc sử dụng thông tin, dịch vụ có nội dung dâm ô, đồi trụy, trái với đạo đức và thuần phong mỹ tục của dân tộc. Bên cạnh đó, theo điểm D khoản 1 điều 8 Luật An ninh mạng thì các hoạt động mại dâm, tệ nạn xã hội, mua bán người, đăng tải thông tin dâm ô, đồi trụy, tội ác, phá hoại thuần phong, mỹ tục của dân tộc, đạo đức xã hội, sức khỏe của cộng đồng là hành vi bị nghiêm cấm. Cụ thể, điều 9 luật này có quy định về việc xử lý vi phạm pháp luật về an ninh mạng. Người nào có hành vi vi phạm quy định của luật này thì tùy theo tính chất, mức độ vi phạm mà bị xử lý kỷ luật, xử lý vi phạm hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Nếu gây thiệt hại thì phải bồi thường theo quy định của pháp luật.